đây đó đây đó bên này nó sòn ở xịt không mất tăng ngày nào không hỏi ngày nào vậy nhông tôi cấy gần quá đi đó gua lihat aja gua kenalan ya Jangan main kunci kita ya. Thoải lắm. Hay cam á, nhìn cái nó dùng đấy. Nó thích năng pin cái non. Mày đây, phải quay cả bác nhá. Cam không sẵn ra. Rồi. Cái này với nó thế nào? Đây nhà mù đây thế quay nó, quay nhiều món đi. Chỉ có đất tắm đâu. Có rồi. Đấy qua. Qua ra bác. Đây thì cạnh rồi. Tiếp đấy. Quên có chỗ này cào nó sấy mấy cái tê hạt quê hàng lên. Chỗ này cào cái này. Tổng cái này, anh em bỏ nó chính ăn này. đi kiếm rồi để mà phí sĩ của chung phải làm ăn nào chưa thì có thể bây giờ phí thì được chết one in làm ra
เฮ็ดเสร็จแล้วมัน cái nơi làm sao quấn bà là ná cũng phải là ba มาเนี่ยเราหนาวนี่คือไหนหรอกหนังบัวบ่ายหนังวักไว้ไอ้แค่ chờ ăn tất cả bước quay đó nè เชื่อลมเหลือเทียบได้หนึ่งเชิง lọt nhớ thế tay bên này เบิกกระเขามีน้ำอีกอย่างแห้งมีนี่จะมาลูกเส้นเจ้าเลยบอกจะกินเหล้าที่นั่นเนาะต่อเอาน้ำอีกนั่นคือ hả เห็นเลย anh bên đi จากจะแข่งจะได้เด็กเรียนมันชันเลยถูกแน่น่าเราได้ทำมันชันเลยเอาที่เอาที่น้ำขาเด็กหลับเพราะมันสวยมือเป็นอะไร nó cặp rồi xuống đi báo bên hết cái đi còn nó phải tính rồi cái con này không mà là số mà là cái con con đấy hả nóมีกองมีส้มไหมทานตัวควรให้ดีสวย อย่าปั้นใส่มาขายเลยแต่ผมเองเดี๋ยวเลยchào 500 với anh nữa kể đi lại quản đấy đi có cả bữa đây rồi rồi nhanh thế nhanh ngay quên mất nanti kau ambil deh haknya Hasan beda deh yang tadi Nó miếng này á? Mất miếng nha. Không ạ. Rồi. Cứ bằng càng nó khò view đấy hả? Đi. Không làm bóng đây đâu.
là có ngay không khi men làng trở làngเขาเพิ่งเข้าจุดเดียวเขาก็ซับเซฟเนี่ยคอมเมนต์เจ้าสูเห็นไหมไปสักวันชักที่เราเลยเป็นยังไง Em nổi tiếng. ไปเอาตะกั่วเหลือกับไว้นั่นเองผมก็ไม่รู้
đình yêu thương của chúng tôi trong buổi trưa ngày hôm nay. Vâng, thưa quý vị, đúng là trai yêu văn nghệ thì cho vui, gái yêu văn nghệ thì cho đời nở hoa, sống mà không tiếng hát lời ca thì khác nào trái đất lánh xa mặt trời. Vâng, thưa quý vị về đây chúng ta sẽ cùng được thưởng thức một live show âm nhạc lớn nhất năm 2024 do Quang Toàn và Đức Trình sẽ gửi đến toàn thể quý vị anh chị và các bạn những lời ca tiếng hát, hát về tình yêu lứa đôi, hát về quê hương đất nước, hát chúc cho đại gia chủ của chúng tôi trong buổi trưa ngày hôm nay được làm ăn tấn tài tấn lộc, tiền vào túi như nước sông Đà, tiền ra thì nhỏ giọt như cà phê phin. Một lần nữa ban tổ chức tôi xin được long trọng kính mời toàn thể các cụ, các ông, các bà, cô dì, chú bác cũng như toàn thể các quý vị quan khách chúng ta đã đến và đang còn ở phía bên ngoài. Chúng ta cùng nhanh chân dẻo bước của mình tiến về từng bàn tiệc và chọn cho mình một chỗ ngồi cực kỳ thư thái và thoải mái nhất. Vâng, một lần nữa xin được long trọng và tha thiết kính mời toàn thể quý vị. Vâng, thưa quý vị thân mến, và ngày hôm nay ngày tốt đẹp trời, xin mời bạn hữu cùng tôi vui vầy bên nhau cạn chén vơi đầy, chúc cho nhà mới tràn đầy niềm vui. Vâng, thưa quý vị thân mến, và một lần nữa cho ban tổ chức cũng được thay mặt cho gia chủ của chúng tôi trong buổi trưa ngày hôm nay xin được trân trọng kính mời bộ phận chào khách của đại gia đình yêu thương của chúng ta trong buổi trưa ngày hôm nay. Một lần nữa xin mời toàn thể quý vị, chúng ta hãy cùng đón khách từ như đón mùa xuân, đón khách đi đón người thân từ phương xa để trở về. Vâng, thưa quý vị, anh chị và các bạn thân mến, đến đây thì không hát thì hò, nào ai đong đếm, nào ai đo dòng mình. Vâng, thưa quý vị, cách đây một tuần lễ thì gia chủ chúng tôi cũng có in 2 dòng chữ đỏ, đó chính là gia đình ông bà Dương Quân, gia đình anh chị Quân Dung được gửi đến tận tay tân quý khách. Và chúng ta là chủ nhân của những tấm thiệp mời. Chúng ta hãy cùng nhau khẩn trương di chuyển về từng bàn tiệc và chọn cho mình một chỗ ngồi thư thái thoải mái nhất và sẽ cùng hướng mắt về sân khấu để cùng thưởng thức một
gia đình yêu thương của chúng tôi. Vâng, xin trân trọng kính mời ông bà Dương Quân cũng như anh chị Quân Bảo cùng hai người con đẹp trai của mình sẽ cùng di chuyển về sân khấu ngay lúc này để cùng diễn kiến đến toàn thể quý vị. Vâng, xin mời. Vâng, toàn thể quý vị hãy cùng vang lên một tràng pháo tay thật lớn và thật dài hơn nữa để cùng chào đón đại gia đình yêu thương của chúng ta ngày hôm nay đi ạ. Vâng, xin mời. Vâng, kính thưa quý vị, như vậy trên sân khấu ngay lúc này đây đã có mặt đông đủ đại gia đình chủ ngôi nhà mới ngày hôm nay. Đó cũng chính là lý do mà chúng ta được ngồi tại đây để cùng chúc mừng tham gia đại cát ngày hôm nay. Và để cảm tạ cảm ơn đến toàn thể quý vị quan khách trong buổi trưa ngày hôm nay, xin mời đại gia đình của chúng ta sẽ cùng dành một cái cúi đầu thật sâu để ra mắt tới toàn thể quý vị quan khách. Vâng, xin mời. Vâng, thưa quý vị thân mến, nhà là nơi bão rừng sâu cánh cửa, là nơi trốn để đi về, chứa đựng đủ đầy những cung bậc cảm xúc và niềm hạnh phúc của các thành viên trong đại gia đình, và ước mơ xây dựng được cho mình một ngôi nhà khang trang đã từ lâu đã trở thành ước muốn bình dị của mỗi con người. Vâng, thưa quý vị, ngôi nhà là sự đồng lòng, sự cố gắng, động cam cộng khổ của các thành viên trong đại gia đình, và kể từ ngày hôm nay, nơi đây sẽ là nơi che chở cho tổ ấm của ông bà Sơn Quân cũng như anh chị Quân Bảo trước những giông tố của cuộc đời. Vâng, thưa quý vị, ngôi nhà không chỉ là nơi để che nắng che mưa mà còn là nơi để chúng ta lui về sau mỗi giờ làm việc mệt mỏi, và cũng là nơi để mọi thành viên trong gia đình kiến tạo nên những khoảnh khắc hạnh phúc nhất của tổ ấm. Vâng, thưa quý vị, anh chị và các bạn thân mến, gia đình là nơi hạnh phúc được bắt đầu, và ở đó thì có tình yêu không bao giờ kết thúc. Cuốn theo dòng chảy của thời gian, sống trong cuộc đời này thì ai cũng hằng mong ước sẽ có cho mình một cuộc sống ấm no hạnh phúc. Nhưng để làm được điều đó thì phải trải qua rất là nhiều yếu tố, mà yếu tố thiết thực nhất đó chính là xây dựng được một ngôi nhà. Vâng, kính thưa quý vị, gia đình ông bà Dương Quân cũng như anh chị Quân Bảo cũng đã chung sống với nhau bằng một tình yêu chung thủy, cùng nhau cố gắng, cùng nhau bươn trải, không biết mệt mỏi trong cuộc sống. Mà đến ngày hôm nay đây, gia đình ông bà Dương Quân, gia đình anh chị Quân Bảo ngày hôm nay đã tích góp được một khoản tiền khá là lớn và xây dựng được một ngôi nhà thật khang trang sạch đẹp, được mọc lên tại bản Nà Lạng, xã Tông Lệnh, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La thân thương của chúng ta. Ở đó thì có bếp lửa hồng ấm áp, có tiếng cười đùa của trẻ thơ. Vâng, kính thưa quý vị, hôm nay ngày lành tháng tốt, ông bà Dương Quân có tổ chức lễ mừng tân gia đại cát ngày hôm nay, và không để toàn thể quý vị quan khách đợi chờ lâu hơn nữa, cho phép Quang Toàn, Đức Chỉnh được trân trọng tuyên bố lễ mừng tân gia đại cát của gia đình ông bà Dương Quân, gia đình anh chị Quân Bảo chính thức được bắt đầu. Vâng, xin được chúc cho gia chủ của chúng ta trong buổi trưa ngày hôm nay sẽ được vinh hoa phú quý, được phát tài phát lộc. Vâng, xin được trân trọng cảm ơn những tràng pháo tay của toàn thể quý vị rất là nhiều. Những tràng pháo tay của toàn thể quý vị đã làm niềm hạnh phúc nhân đôi cho đại gia đình của chúng tôi trong buổi trưa ngày hôm nay. Vâng, thưa quý vị thân mến, vào ngày hôm nay thật đúng là mang hoa mang rượu đến mừng tân gia, thơ đủ trăm trang được chuyển nhà, hơn một năm trời vui đón khách, vừa sang nhà mới lại đầy hoa. Anh chị cùng các cháu ở phương xa mừng em ly rượu, mừng nhà mới, chúc mừng thành quả mãi vươn xa. Vâng, thưa quý vị thân mến, và để chúc mừng cho lên một tân gia đại cát của gia đình ông bà Sơn Quân cũng như anh chị Quân Bảo trong buổi trưa ngày hôm nay, thì đại gia đình, các ông, các bà, các bác, các cô, các con, các cháu đã chuẩn bị những món quà hết sức tuyệt vời với ý nghĩa để cùng chúc cho gia chủ của chúng ta trong buổi trưa ngày hôm nay sẽ được vinh hoa phú quý, được phát tài phát lộc, được tiền vào thì như nước sông Đà, mà tiền ra thì nhỏ giọt như cà phê phin. Vâng, ban tổ chức tôi xin được trân trọng giới thiệu món quà đầu tiên. Xin được trân trọng giới thiệu món quà của gia đình ông Mẫn Phóng. Xin được trân trọng kính mời món quà của gia đình bác Tươi Huy. Trân trọng kính mời món quà của gia đình bác Phóng Thi. Vâng, xin mời ạ. Vâng, thưa quý vị thân mến, và món quà tiếp theo cho ban tổ chức xin được trân trọng giới thiệu và kính mời vinh danh lên trên sân khấu. Món quà tiếp theo đến từ gia đình cô chú Sung Hiền, gia đình cô chú Thảo Tuyên, gia đình cô chú Thạch Thiệp, gia đình cô chú Toàn Thắng. Xin được trân trọng kính mời.
Vâng, thưa quý vị, rất tuyệt vời phải không ạ? Những bó hoa mang tờ tiền polymer rất là tuyệt vời. Và quý vị ở phía bên dưới không quên dành cho đại gia đình của chúng ta một tràng pháo tay thật lớn hơn nữa được không ạ? Vâng, một lần nữa trân trọng cảm ơn những món quà thật ý nghĩa từ bên phía gia đình ông Mẫn Phóng, gia đình bác Tây Huy, gia đình bác Phóng Ti, gia đình cô Dung Hiền, gia đình cô chú Thảo Tuyên, gia đình cô chú Thạch Thiệp, gia đình cô chú Toàn Thắng. Vâng, một lần nữa xin được trân trọng cảm ơn và cảm ơn rất nhiều. Vâng, kính thưa quý vị, tiếp theo chương trình thì ban tổ chức chúng tôi cũng có chuẩn bị những chén rượu thật là ngọt ngào dành dâng trên cho gia chủ ngày hôm nay được làm ăn tấn tài tấn lộc. Và sau đây xin mời gia đình sẽ đón nhận những ly rượu thật là ngọt ngào ngày hôm nay. Vâng, xin được mời. Và xin mời toàn thể quý vị quan khách chúng ta ở phía bên dưới, chúng ta sẽ cùng dốc chén rượu của mình thật đầy, chúng ta sẽ cùng giơ thật cao lên, cùng hô vang với Quang Thuận và Đức Chỉnh. 1 2 3 rô, 1 2 3 rô, 1 2 3. Chúc mừng tân gia đại khách, được không anh chị em ơi? Quý vị ơi, chúng ta đã sẵn sàng chưa? Sẵn sàng. 2 3 Sao? 2 3 Sao? 2 3. Chúc mừng tân